Cô gái lần đầu được mời đấu tích lũy cho võ quán, nhưng các sư huynh lại khuyên cô đánh không lại thì chạy đi. Không ngờ Giang Cảnh vừa ra trận đã đại thắng. Nếu hôm nay ông chủ Tần tìm tôi chỉ vì chuyện này, thì ông chủ Tần tìm nhầm người rồi. Trên đời này người giỏi có khối người. Tôi mới học võ thôi, không bảo vệ ông được đâu. Xin ông chủ Tần tìm người khác đi nhé. Giang Cảnh nói thẳng thắn, không muốn dây dưa nhiều với người lòng dạ sâu xa này. Không đợi ông ta kịp phản ứng, cô nhanh chóng rút lui ra khỏi quán ăn. Cô còn thấy buồn cười trong lòng. Đột nhiên ánh mắt lướt qua, thấy cách đó không xa, một bóng dáng quen thuộc lướt qua nhanh. Nếu là trước đây, Giang Cảnh chưa chắc đã để ý. Nhưng giờ nhờ hệ thống giúp đỡ, thị lực cô đã tăng lên nhiều. Người trốn đi trong một giây đó, ngoài Kiều Gia Ý thì còn ai vào đây được. Cách đó không xa, Kiều Điềm Điềm đi cùng cô ta ngạc nhiên nhìn cô. Gia Ý, cậu sao vậy? Sao đột nhiên trốn đi thế? Cậu ấy theo hướng Kiều Gia Ý né tránh, nhìn về phía quán ăn. Hóa ra cậu trốn Tần thiếu niên à? Trốn anh ta làm gì chứ? Kiều Điềm Điềm là nhị tiểu thư nhà họ Kiều, sinh ra trong gia đình võ học lâu đời, đương nhiên rất quen thuộc với các thương nhân nổi tiếng ở Tương Giang, thường xuyên qua lại với Tần thiếu niên. Kiều Gia Ý sợ Giang Cảnh phát hiện ra mình, vội vàng né tránh thêm chút nữa, rồi mới thò đầu ra nhìn. Thấy xa xa, Tần thiếu niên đi cùng Giang Cảnh bước ra. Cô ấy ý thức được vẻ mặt hơi nghi hoặc. Giang Cảnh sao lại quen biết Tần thiếu niên? Sau khi từ quán ăn về, Giang Cảnh vứt chuyện gặp Tần thiếu niên hôm đó ra sau đầu. Chẳng mấy chốc đã tới chủ nhật, ngày giao đấu với võ quán Định Đài. Hôm đó, không ít người trong võ quán trông căng thẳng lạ thường. Bầu không khí cũng khác hẳn ngày thường. Riêng Giang Cảnh vẫn bình thản như mọi ngày. Sáng sớm vẫn đi giết heo như thường lệ. Đúng lúc lò mổ hôm ấy có nhiều heo, cô bận rộn chân không chạm đất. Xong việc giết heo, chưa kịp tắm đã về võ quán. Bước chân hơi nhanh hơn chút, không cẩn thận va phải người khác. Xin lỗi nhé. Cô gái bị va phải hơi khó chịu, nhìn Giang Cảnh hỏi, chẳng lẽ cậu chính là sư muội mới được võ quán nhận gần đây? Chào cậu, tôi là Giang Cảnh, đệ tử mới của võ quán. Cho hỏi cậu là... Cô gái không đáp, chỉ khẽ ngạc nhiên nhìn cô. Quan sát Giang Cảnh từ đầu đến chân, Giang Cảnh nhạy bén cảm nhận được cô gái trước mặt không thân thiện với mình. Thấy cô ấy không trả lời, Giang Cảnh chào qua loa rồi định vòng qua vào võ quán. Nhưng cô gái thấy cô đến gần, đột nhiên lùi lại một bước lớn. Trên người cậu có mùi gì vậy? Giang Cảnh giết heo cả sáng, trên người khó tránh mùi máu tanh. Nhưng cô gái dường như bị chọc giận, mặt lạnh như băng. Tôi còn tưởng võ quán nhận được sư muội tài giỏi thế nào, hóa ra là loại thế này. Dù gì cậu cũng là người của võ quán, tài học võ để đâu không nói, sao cả tắm cũng không tắm. Ba mẹ cậu dạy cậu kiểu gì vậy? Mùi giết heo thì sao chứ? Bình thường ăn thịt heo cậu cũng nôn à? Tôi chỉ nghe nói có trận đấu, nên ghé xem thôi. Sao nào? Rời võ quán rồi tôi không được đến nữa à? Đến thì đến được, nhưng cậu xem mọi người có chào đón cậu không? Có rảnh thì chuẩn bị cho trận đấu của cậu đi. Đừng để ý cô ta, chẳng có gì hay ho. Sau này gặp thì tránh xa ra. Giang Cảnh không biết có nên nghe hay không. Trần Phương Anh rõ ràng rất thù địch với cô. Bản thân cô cũng chẳng ưa nổi người này. Trước đây cô từng thoáng nghe Thành Tinh Hà có chút bất mãn với sư muội này, giờ xem ra đã đến mức chán ghét. Vốn định tắm xong rồi đi thi đấu, nhưng nhớ đến thái độ khinh bỉ của Trần Phương Anh vừa nãy, cô lời tắm luôn. Dù sao lát nữa cũng giao đấu, xong rồi tắm sau vậy. Ôi, sư muội đây à? Bọn tôi vừa cá cược, bảo tiểu sư muội chắc nhát gan lắm, có khi tìm cớ trốn nợ luôn. Không ngờ tiểu sư muội lại gan dạ thế này. Đừng lo, cậu vào võ quán Vân Âm chưa lâu, bọn anh em đều hiểu cả. Chỉ cần cậu chịu thua sớm, bọn tôi sẽ không làm khó cậu. Nhưng sư muội này, cậu trông xinh xắn thế kia, vào võ quán Vân Âm hơi phí quá. Hay qua võ quán Định Đài bọn tôi đi. Anh em bọn tôi nhất định không để cậu chịu nhục thế này. Võ quán Định Đài, hôm nay dẫn đội là phó quán chủ. Ông ta không ngăn đám đệ tử của mình.
Ngược lại còn ngầm đồng ý. Cười tươi bước nhanh vài bước, đi thẳng tới chào hỏi Lư Thất Phong phía trước. Mấy tên rác rưởi này, trên người đâu có chút võ đức của người học võ. Không sao, cứ để họ nói. Dù sao cũng chẳng mất miếng thịt nào. Cô chẳng thèm để tâm mấy lời chế giễu này. Ngược lại, các sư huynh biết đệ tử võ quán Định Đài ra tay rất hiểm. Lao cô vì mấy lời này mà tức giận. Lát nữa đánh nhau không màng tính mạng. Tiểu sư muội, đừng tức giận với họ. Lát giao đấu, tốt nhất là né trước đã. Tục ngữ có câu, còn núi xanh, không lo thiếu củi đốt. Cậu còn trẻ, mới học võ chưa lâu, không cần sống chết với họ. Đúng, bọn anh cũng chỉ đấu qua loa với họ thôi. Thua cũng chẳng sao. Đến lúc đó còn có bọn anh là sư huynh. Cùng lắm thì anh em lên liều mạng với họ. Nghe vậy, Giang Cảnh thấy ấm lòng. Rõ ràng sáng nay lúc ăn sáng, cô còn vô tình nghe mọi người nói nếu thua, võ quán chắc chắn cười nhạo dữ hơn. Nhưng giờ đối mặt với sự khinh miệt của võ quán Định Đài, mọi người lại đồng lòng, gạt bỏ lo lắng về danh dự, chỉ quan tâm đến an nguy của cô. Yên tâm đi các sư huynh, tôi sẽ không để mình bị thương, sẽ tùy sức mà làm. Sư muội cứ yên tâm đấu, sư huynh tin cậu. Giang Cảnh bước lên võ đài. Bên võ quán Định Đài cũng cử đệ tử lên. Có lẽ nghĩ Giang Cảnh bình thường thôi. Đệ tử võ quán Định Đài cử lên cũng chỉ ở mức trung bình. Để xem trong 3 chiêu tôi hạ cậu thế nào. Giang Cảnh nhíu mày khó chịu, chậm rãi nâng chân. Giây tiếp theo, người kia đã bị đá bay xuống đài. Người của võ quán Vân Âm giây trước còn lo Giang Cảnh gặp chuyện, giây sau ngẩn ngơ. Cô gái trên võ đài tỏa sáng rực rỡ, đánh bại từng đối thủ khinh thường cô. Nhưng Giang Cảnh vẫn chưa dùng hết sức. Để quán chủ Lư chê cười rồi. Mấy đệ tử này vốn định thương hoa tiếc ngọc, không ngờ tiểu đệ tử của ông lại mạnh mẽ thế này. Đã vậy, chắc phải đấu thật rồi. Lư Thất Phong thầm mắng người này không biết xấu hổ. Đánh không lại thì thôi, còn viện cớ thương hoa tiếc ngọc gì chứ. Tất nhiên là đấu thật rồi. Tiểu đệ tử của tôi thích nhất là đánh thật làm thật, ghét nhất mấy kẻ thiếu võ đức. Hai người qua lại đấu khẩu. Lúc này, người thứ hai bước lên. Lần này có vẻ muốn dạy Giang Cảnh một bài học. Nhìn là biết có bản lĩnh thật sự. Anh ta chủ động ra đòn trước. Giang Cảnh nhận ra năng lực của người này. Cô bắt đầu hứng thú. Đang lúc anh ta tính toán làm sao hạ Giang Cảnh nên phế tay nào trước, thì cô giơ chân đá một cái, lại một người nữa bay xuống đài. Sao có thể thế được? Đám đông vây xem lập tức kinh ngạc hét lên. Thua lần đầu thì cũng thôi đi, trong lòng cũng chẳng trách được. Nhưng lần này là đấu sức thật sự, còn được chọn lọc kỹ càng. Sao lại vẫn thua được chứ? Chẳng lẽ Giang Cảnh này thật sự có bản lĩnh? Người của võ quán Định Đài nhìn nhau ngơ ngác. Sư huynh giỏi thế, sao lại thua được? Anh là người học võ lâu nhất trong võ quán chúng ta mà, sao lại bị một nữ đệ tử đá xuống vậy? Tôi cũng đâu biết. Đang đánh thì tự nhiên bị đá xuống. Phó quán chủ Lễ Mau nhíu mày, nhìn mà tiết sắt không thành thép. Xem ra, đệ tử võ quán chúng ta vẫn còn quá non nớt. Sao toàn cử mấy người chẳng ra gì lên vậy? Ông ta nhận ra Giang Cảnh không tầm thường, vội ra hiệu cho đệ tử nhà mình đừng giữ sức. Đệ tử võ quán Định Đài nhận ánh mắt sắc lạnh. Ôi chao, không dám coi thường Giang Cảnh nữa, trực tiếp cử lên một đệ tử hàng đầu của võ quán. Nhưng hai đệ tử tiếp theo lên sàn, kết cục vẫn chẳng khá hơn. Cậu ta đánh chậm rãi, trong mắt mọi người như dấu hiệu sắp thua. Nhưng mỗi lần ai cũng nghĩ cậu ấy sẽ thất bại, đối thủ lại bị cậu đá bay xuống đài. Sư muội giỏi lắm. Tiếng reo hò phấn khích của đệ tử Vân Âm gần như khản cả giọng. Cả sàn đấu vang vọng tiếng hét của họ. Đệ tử võ quán Định Đài càng nhìn càng im lặng. Mọi chuyện hoàn toàn ngoài dự đoán của họ. Người cuối cùng lên sàn là đại sư huynh của võ quán Định Đài. Hai người đánh ngang tay. Trận đấu kết thúc trong hòa khí. Vâng, đệ tử võ quán Âm phấn khích lao lên vây quanh Giang. Sư muội Cảnh đừng buồn nhé, cậu thật sự rất giỏi, đánh hay lắm luôn, đánh bại cả đám dưới chân cậu. Bọn anh tự hào về cậu lắm. Sư muội nhà mình mới học võ chưa lâu
mà đã có thực lực thế này. Chỉ 10 ngày nữa là định thành bá chủ võ thuật Tương Giang. Các sư huynh bị võ quán Định Đài chèn ép hơn nửa năm, cuối cùng cũng đòi lại được danh dự. Phấn khích đến mức muốn nhấc bổng cô lên tung trời. Phó quán chủ Lễ Mao cố giữ mặt mũi, giả vờ niềm nở vài câu khách sáo trước mặt Lư Thất Phong, rồi vội vàng dẫn đám đệ tử võ quán mình lùi thổi rời đi. Cách đó không xa, Trần Phương Anh xem hết trận đấu cười khẩy. Con tưởng là đệ tử võ thuật xuất sắc thế nào, đánh với mấy kẻ vô dụng mà cũng vất vả thế này. Vậy mà còn dám nói là có thiên phú. Nhưng Trần Phương Anh đâu biết trong suốt trận đấu, Giang Cảnh chẳng dùng hết sức. Cô ta chỉ nghĩ thực lực Giang Cảnh chỉ có vậy. Đến cả chế nhạo cũng thấy chán. Cô ta bước tới, mỉm cười với Giang Cảnh đang bị vây ở giữa. Sư muội Cảnh đúng là không thể đánh giá qua vẻ ngoài. Sư muội đừng nản lòng, đánh được thế này đã rất tốt rồi. Người đấu với cậu là đại sư huynh của võ quán họ đấy. Cậu đánh ngang cơ với anh ta, đã vượt xa kỳ vọng của mọi người rồi. Đánh thành ngang tay, đã là đỉnh cao của võ quán Định Đài rồi. Biết đâu lần sau cậu sẽ toàn thắng. Nghe họ nhắc nhở, Giang Cảnh thở dài một cái. Hóa ra người vừa nãy lợi hại vậy sao? Sớm biết thế thì mình nên giữ sức chút nữa. Kẻo đã kết thúc nhanh thế này, còn chưa kịp học chiêu cuối của anh ta. Đây chẳng phải hại người mắc ắc sao? Đều tại anh quá nghiêm khắc với sư muội, đến đánh ngang tay mà cũng không vui. Trên sàn đấu lớn, anh không được gây áp lực lớn vậy cho cậu ấy. Dù gì anh cũng liên tục 2 năm đứng nhất rồi. Lần này không được cũng chẳng sao. Còn cần anh nói à? Giờ tôi chỉ mong tình hiếu thắng của cậu ấy. Đến ngày thi đấu đừng để bị thương. Được vậy là tôi đã cảm tạ trời đất rồi. Sao anh đổi tính vậy? Đại sư huynh lúc nào cũng chỉ biết thắng thua, giờ lại xem nhẹ thắng thua thế này. Thanh Hân hề tức đến buồn cười, liếc anh ta một cái, nhưng trong lòng cũng thầm cảm thán. Hình như từ khi gặp Giang Cảnh, anh ta quả thật thay đổi không ít. Sau trận đấu với võ quán Định Đài, võ quán Vân Âm náo nhiệt suốt 3 ngày. Giang Cảnh cũng vui vẻ theo 2 ngày. Nhưng khi ngày thi đấu lớn đến gần, cô lại phải dồn chú ý vào việc giết heo trong lò mổ và hệ thống. Chỉ khi đổi được nhiều đồ hữu ích hơn, võ học của cô mới càng thêm hiệu quả. Nghĩ vậy xong, cô liền tìm đến ông chủ Triệu Hữu Vi của lò mổ. Ông Triệu, tôi muốn giết heo, nhờ ông xếp thêm nhiều việc cho tôi. Này Tiểu Cẩm à, gần đây cậu thiếu tiền hả? Nên mới vội vàng muốn giết nhiều heo vậy. Cứ yên tâm nói với tôi, sư đệ đưa cậu vào lò mổ của tôi, đã dặn dò kỹ, bảo tôi chiếu cố cậu. Nếu cậu thiếu tiền, tôi giờ có thể cho cậu vay. Không cần ép mình gấp gáp thế đâu. Không cần ông giúp đâu, tôi chỉ muốn giết nhiều heo thôi. Tôi có tiền mà. Triệu Hữu Vi nghe vậy thầm thở dài. Ông cũng từng trải qua ngày khổ, sao lại không hiểu chứ? Người tự trọng cao dù nghèo đến đâu cũng không chịu mở lời, thà ép mình làm việc nhiều hơn cũng không vay tiền. Tiểu Cẩm, cậu đừng ngại, tôi cho cậu vay tiền chỉ là muốn giúp. Cậu có thể từ từ trả, không cần vội thế đâu. Giang Cảnh giữ vẻ mặt căng thẳng, vẫn lắc đầu. Cô đương nhiên biết Triệu Hữu Vi hiểu lầm, nhưng hiểu lầm này cô chẳng biết giải thích sao, đành để sai thành đúng. Cúi đầu im lặng không nói gì. Vậy cậu cứ tự nhiên làm, muốn giết bao nhiêu thì giết. Đúng lúc gần đây, tôi vừa ký đơn hàng thịt heo với khách sạn lớn Tương Giang. Khách sạn lớn thế này, lượng thịt cần mỗi ngày còn nhiều hơn cả mấy quán ăn bình thường cộng lại. Không lo thiếu heo để giết đâu. Giang Cảnh một mình giết heo, nhìn cả sàn đầy sức sống.